Hello, xin chào các bạn. Cảm ơn các bạn đã click vào video của Nhuận Honda Hồng Đức nha. Thì hiện tại Nhuận đang có mặt ở hết Honda Hồng Đức 10 với địa chỉ là ấp Chợ Quýt A, thị trấn Châu Thành, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng. Trên màn hình các bạn đang xem là một dòng xe RSX phiên bản 2022 cực kỳ đẹp luôn. Và ở trong clip này thì Nhuận sẽ review cho các bạn hai cái phiên bản. Thứ nhất là phiên bản RSX phiên bản màu đỏ đen và bánh căm thắng đùm hay gọi là vành nặng hoa đó các bạn. Kế tiếp là một cái phiên bản màu đỏ, và phiên bản này thì cũng là màu đỏ đen luôn, nhưng mà phiên bản bánh mâm. Thì ở mức hiện tại này thì các bạn sẽ lựa chọn như thế nào cho đúng để phù hợp với công việc của mình. Thì trong clip ngày hôm nay Nhuận sẽ nói rõ những cái phù hợp công việc như thế nào, mình sẽ lựa chọn như thế nào. Tại vì bây giờ các bạn thấy hai dòng xe này nó chênh lệch tiền thì nó bây giờ hiện tại nó tầm khoảng có vài triệu đồng thôi, nhưng mà vài triệu đồng này bây giờ thì do giá cả nó thay đổi rồi, cho nên đó là vấn đề tiền bạc nó cũng không có ảnh hưởng, vì không có ảnh hưởng gì mấy. Cho nên đó là bây giờ mình lựa chọn xe để phục vụ công việc mình như thế nào cho nó phù hợp công việc thôi nha các bạn. Rồi thì trên hình các bạn đang xem là một dòng xe RSX phiên bản màu đỏ đen. Như các bạn thấy là ở phiên bản bánh căm thắng đùm này thì ở phần đầu này là phần đầu màu đỏ, và những cái phần kế tiếp là những cái phần cái mặt nạ các bạn là phần màu đen nhám, nó sẽ ngược lại so với phiên bản bánh mâm đó các bạn. Phiên bản bánh mâm này các bạn thấy cái phần đầu là đen, là những cái phần còn lại là nó màu đỏ, nó sẽ ngược lại tí xíu ha. Đó thì nhưng khi các bạn mua xe là các bạn thấy, khi các bạn lưu ý là khi các bạn ra cửa hàng đại lý nào đó mua xe thì không phải cửa hàng bên mình thì các bạn nên nhớ ha, phiên bản bánh căm thắng đùm thì cái đầu màu đỏ, và phiên bản bánh mâm là cái đầu màu đen. Cho nên lỡ các bạn sau này các bạn mua xe thì nếu mà các bạn thấy nó ngược lại hoặc là nó không đúng như trên màu sơn này thì các bạn nên nghĩ đó là dòng xe nó đã bị xáo trộn rồi. Có thể là khi mua xe thì sẽ được nhân viên chỗ đó đổi này đổi kia, hoặc là sàn bánh, sàn mâm, sàn gì đó, tất cả các thứ thì xe mình đã mất zin rồi. Cho nên là các bạn nên lưu ý vấn đề đó nha các bạn. Đó rồi kế tiếp là các bạn thấy phần nói chung là hai dòng xe này thì trọng lượng nó chỉ chênh lệch nhau 1 kg thôi. 1 kg thì nó cũng không có ảnh hưởng về mấy, nhưng mà cái mức tiêu hao nhiên liệu đó các bạn, nhãn năng lượng đó là 1.70 lít trên 1 km, và bên đây cũng là 1.70, mà trong khi đó dòng này là nó nặng hơn, bên đây nó nặng hơn đây 1 kg. Ủa vậy tại sao mà nó lại chênh lệch nhau, cái mức tiêu hao nhiên lượng lại bằng nhau đó các bạn? Nói chung là không có đâu nha bạn, không tiêu hao nhiên liệu nó không bằng nhau đâu, nó tương đương thôi. Thì để xác thực vấn đề này thì các bạn nên tìm hiểu rõ, có thể là hỏi lại những cái anh mà chuyên về đam mê tốc độ hoặc là chuyên về độ xe đó, thì anh sẽ chia sẻ các bạn thấy là khi các bạn sở hữu cái phiên bản bánh căm này nè các bạn, thì rõ ràng là nó sẽ tiêu hao cái nhiên liệu nó ít hơn. Ví dụ như nó chạy nó tiết kiệm xăng hơn so với cái phiên bản bánh mâm này. Thì ví dụ đơn giản thôi, ví dụ như là cùng một người đó, nhưng mà một người là cùng một trọng lượng, có khi có người nặng hơn, thì khi các bạn nào mà sở hữu cái phiên bản bánh căm này nó nhẹ hơn tí xíu thì đương nhiên là họ sẽ mạnh mẽ hơn tí xíu rồi các bạn, đó là chuyện đương nhiên rồi. Nhưng mà thêm cái ưu điểm nữa, phiên bản bánh căm này khi các bạn chạy các bạn, nó rất là nhẹ bay xe luôn, cực kỳ nhẹ luôn, tại vì nó chênh lệch với cái vành đúc thôi. Nhưng mà khi các bạn chạy đường trường bạn sẽ thấy là ở phiên bản bánh căm này chạy nó rất là nhẹ xe, nó không có nặng như ở phiên bản kia ha. Nhưng mà cái nhược điểm của dòng này là các bạn, do là những cái căm đang chéo nè, nó rất là nhiều luôn. Mình sử dụng lâu ngày vài tháng thì cái thứ nhất thằng này có thể là dễ bị sét nè, dễ gãy nè đó, hoặc là khi mà các bạn mình lau chùi rồi đó, hoặc mình vệ sinh xe đó, thì ở phiên bản bánh căm này có cái bất lợi là nó sẽ khó vệ sinh hơn đó các bạn, so với phiên bản vành đúc bánh mâm ha các bạn. Rồi thì đó là những cái ưu điểm. Thì tóm lại là khi các bạn mua xe phục vụ công việc, ví dụ như là đi làm nhiều nè, hoặc là để dành chở đồ nè, các thứ, thì có thể là lựa chọn phiên bản bánh căm đó. Còn ở phiên bản bánh mâm này, ví dụ như là các bạn thích sở hữu dòng xe RSX nó vừa phục vụ công việc mà nó vừa giải trí, ví dụ như đối với các anh nào mình thích sở hữu dòng xe để giải trí thôi, sáng có thể là chạy xe để vòng chơi uống cà phê này nọ, thì có thể là lựa chọn phiên bản bánh mâm sang trọng hơn, ít đam mê tốc độ là có thể là lựa chọn dòng RSX bánh mâm sang trọng nha các bạn. Rồi thì so với cái phần tem xe này các bạn, thì nó có những cái điểm thay đổi, ví dụ như là hàng bánh căm này
Cái tem RX này các bạn thấy ở đây là cái tem dán thông thường thôi. Còn ở phiên bản bánh mâm nè các bạn, rõ ràng là cái phiên bản này á, là RX được cái tem là tem 3D, dập nổi 3D ha các bạn, nó đẹp hơn. Đó là lý do tại sao cái phiên bản bánh mâm nó lại được là phục vụ cái nhu cầu giải trí hơn là so với phiên bản bánh căm. Đó, do nhà sản xuất Honda khi mà sản xuất ra đều có lý do hết nha các bạn, chứ không phải là sản xuất nói chung là sản xuất nhiều phiên bản để các bạn lựa chọn đâu. Nói chung là đều có lý do hết. Đó, tóm lại một điều, phiên bản bánh căm sẽ phục vụ vào cái công việc là chạy tới chạy lui nhiều rồi, hoặc là chở đồ này nọ các thứ, phục vụ xe mình nó nặng nề. Còn phiên bản này sẽ phục vụ vào công việc giải trí. Rồi bây giờ Nhuận sẽ cập nhật giá các bạn trong thời điểm hiện tại ha. Về nói chung là lựa như thế nào thì Nhuận cũng đã nói sơ rồi, thì các bạn đã biết rồi. Đó, thì về giá sản phẩm thì ở phiên bản bánh căm thắng đùm, giá hiện tại bên cửa hàng bên mình là 23.990.000. Kế tiếp là phiên bản bánh căm thắng đĩa. Thắng đĩa là như thế nào các bạn? Thắng đĩa là cái này nè, cái này là gọi là thắng đĩa nè. Không biết ở cái vùng các bạn á không biết gọi là cái này là cái gì, nhưng mà mình ở miền Nam cho nên là gọi là thắng đĩa. Đó, thì nếu mà có thay đổi gọi khác á, thì các bạn có thể là để lại comment để cho các bạn khác cùng biết về cái này ở vùng các bạn gọi là cái gì nha các bạn. Thì giá hiện tại của bánh căm thắng đĩa, bánh căm á, là do ở vùng miền của mình luôn nha các bạn. Ở mình á, miền Nam mình gọi là bánh căm, còn trên giấy có nó là đúng của nó, hoặc là ở cái vùng các bạn á, có thể là gọi là vành nang hoa đó các bạn ha. Thì kế tiếp là phiên bản đó thì giá hiện tại là 24.990.000. Và cuối cùng là phiên bản bánh mâm. Phiên bản bánh mâm thì các bạn gọi là vành đúc đó, vành đúc. Thì giá hiện tại ở sản phẩm đó là 26.990.000. Các bạn thấy rõ ràng là cái kia là 23.990 cũng như 24 đi. Thằng này là khoảng gần như 27. Thì nó chênh lệch có 3 triệu đồng mà. Đó. Thì các bạn thấy bây giờ tiền bạc nó đâu phải là vấn đề để mình lựa chọn nữa đâu. Các bạn thấy rõ ràng là chênh lệch có mấy triệu, nhưng mà công việc của mình rõ ràng nó sẽ khác nhau nha các bạn. Đó. Rồi, thì kế tiếp là quà tặng theo chương trình khuyến mãi hiện tại cửa hàng bên mình. Thì giá hiện tại mình đã báo rồi. Kế tiếp là quà tặng ha, một nón bảo hiểm, một cái áo thun, một cái áo mưa, 3,5 lít xăng. Những lần kiểm tra định kỳ hoàn toàn miễn phí, và các bạn có thay nhớt luôn sẽ được giảm giá là 50%. Kế tiếp các bạn sẽ được tặng phiếu giảm giá 30% khi các bạn có gắn phụ tùng cho xe, ví dụ như là ba ga nè, phủ sơn nano, rồi bó ống xăng, chống trộm, tất cả các thứ tại cửa hàng Honda Hồng Đức thì các bạn sẽ được giảm giá là 30% nha các bạn. Rồi kế tiếp là Nhuận sẽ chia sẻ thêm một cái chương trình cho các bạn nữa, đó là chương trình thu cũ đổi mới. Ví dụ như là các bạn có dòng xe mình không sử dụng, các bạn đã bán lại cửa hàng bên mình và các bạn mua xe mới luôn sẽ được giảm giá 1 triệu đồng trừ hạng trên giá. Đó. Kế tiếp là các bạn dành cho các bạn mua trả góp ha. Thì hiện tại dòng GTX này cửa hàng Honda Hồng Đức bên mình đang có chương trình là trả góp với cái mức là trả trước 0 đồng là ngân hàng ACS hỗ trợ, và kế tiếp là những cái mốc khác từ 10% trở lên thì những ngân hàng hỗ trợ, ví dụ như là Zack nè, rồi Home Credit nè, rồi FE nè, đó là những ngân hàng hỗ trợ cho các bạn là trả trước 10%. Tuy nhiên là các bạn muốn tài chính cao hơn có thể là trả trước khoảng 20%. Tại vì mức đó thì các bạn sẽ có quyền lựa chọn cái lãi suất rẻ hơn với lãi suất là 0.99%, là ngân hàng hỗ trợ là ngân hàng Zack và ngân hàng MB ha. Các bạn nhớ cái Nhuận tư vấn lãi nha. Ví dụ như là sau này mình ra cửa hàng không gặp được Nhuận á, thì có thể là gặp những bạn khác, thì các bạn có thể là yêu cầu tư vấn theo những cái lãi trên đây vẫn được nha các bạn ha. Rồi thì Nhuận sẽ kết thúc clip ở đây các bạn. Thì hẹn gặp lại các bạn ở những cái clip sau của Nhuận Honda Hồng Đức nha. Thì nếu các bạn thấy clip của Nhuận hay, cập nhật giá một cách là nhanh chóng và bổ ích cho các bạn, thì các bạn có thể là để lên một lượt đăng ký và đồng thời ấn like trên video của Nhuận. Và cái tiếp là có thể là bình luận cho các bạn biết về những dòng xe các bạn yêu thích ha. Rồi Nhuận xin chào và cảm ơn các bạn đã xem clip của Nhuận luôn nha.